Rồi anh em, thì trong cái video này á, mình sẽ tiến hành mình tháo những cái tay cầm này ra và mình sẽ hướng dẫn cho anh em cách kiểm tra và sửa những cái này nha. Rồi, mình sẽ tháo cái kiểm tra trước và cái phần sửa mình sẽ qua một cái phần thứ ba là phần cuối nha. Này là phần thứ hai nha anh em. Rồi, hello, chào anh em nha. Thì ở trong video này á, mình sẽ giới thiệu một cái series hoàn toàn mới của bên mình nha anh em. Là series mua đồ ở trên mạng nha anh em. Thì mua đồ ở trên mạng là sao? Thì mình sẽ mua bất kỳ cái tay hư nào của khách nha, của một bạn nào bán ở trên mạng. Thì mình sẽ tiến hành mình kiểm tra rồi mình sửa lại. Và mình sẽ phân tích cho anh em những cái tay cầm này nó bị cái lỗi gì và mình sẽ thay thế cái gì. Và nếu mà mình mua được những cái tay rẻ thì mình sẽ rất là lời nha anh em. Ví dụ những cái tay này anh em thấy trước mặt anh em là mình mua 3 cái tay này với giá chưa tới 600 ngàn nha anh em. Cụ thể là hai cái tay này, hai tay này nè anh em. Hai tay này mình mua có, anh em biết giá bao nhiêu không? Hai tay này ở trên mạng nó bán là, người ta bán là 250 nha anh em. Và cái tay này là 300 ngàn. Và tổng ba cái tay này là 550 nha anh em. Những cái tay mà anh em thấy ở trên đây ra, trên màn hình mình đang show cho anh em á, là những cái tay zin nha, hoàn toàn là zin nha, chứ không phải là hàng phép nha anh em. Zin là sao? Zin là chính hãng của Nintendo mà do một cái lý do nào đó mà người ta chơi hư, người ta không có sửa được, người ta bán lại, hoặc là sửa giá cao quá người ta bán lại nha. Và những cái tay này nó rất là mắc nha anh em. Cụ thể là anh em mua một cái cặp này nè thì không dưới 900 ngàn nha anh em, một cặp thôi. Một cặp là một cái, hai cái tay này nè. Và anh em nếu mà anh em mua thêm cái này nữa là tổng tất cả luôn là có thể là 1,5 triệu nha anh em. Nếu mà ba cái tay này á nó còn xài được á là cỡ không dưới 1,5 triệu nha anh em. Rồi ha. Thì trong video này á là mình sẽ tiến hành mình phân tích và mình tháo ra kiểm tra và mình khôi phục lại những cái tay cầm này về nguyên bản, về zin nha anh em. Thì anh em nếu mà anh em thích những cái series như vậy á, thì anh em hãy comment ở bên dưới cho mình biết, để sau này á, mình sẽ mua nhiều cái máy bị hư về rồi mình sẽ hướng dẫn cho anh em cách khôi phục lại như mới nha. Và anh em nếu mà anh em muốn làm những cái video này á thì anh em có thể xem những cái video của mình hướng dẫn nha. Rồi ha anh em. Thì nếu mà anh em thấy những cái video mình hay á, thì hãy cho mình một nút like nha, với một cái nút đăng ký để mình có động lực làm nhiều video hơn để gửi đến anh em. Còn nếu mà anh em muốn donate cho mình, hãy bấm cái nút thanh ở bên dưới hoặc cái nút ba chi ông nha, để mình có kinh phí thực hiện cái kênh này nha. Rồi, cảm ơn anh em rất nhiều luôn. Thì kế tiếp á, là mình sẽ phân tích những cái tay cầm này và hướng dẫn cho anh em chọn những cái tay cầm nào mà nó có thể là zin hoặc là mình có thể là sửa được nha anh em. Còn những cái tay cầm phép thì mình không có nói nha. Rồi, phần 1 là mình sẽ tổng quan những cái tay cầm này nha. Rồi anh em, thì mình đã mua những cái tay cầm này với giá là 550 ngàn nha, chưa bao gồm phí ship nha anh em. Đó, đây là những cái tay cầm mình mua được với giá rất là rẻ luôn. Thì trong cái phần này á, là mình sẽ phân tích cho anh em tại sao mình mua những tay cầm này nha. Thì những cái tay cầm này là tay cầm zin nha anh em. Tay cầm zin thì tay cầm sao? Tay cầm zin là nó đi theo máy nha, và nó chính hãng của Nintendo sản xuất, thì cái độ tương thích của nó sẽ cao hơn so với những cái tay cầm phép nha anh em. Mình đã biết những cái tay cầm phép có thể là nó rất là tốt nha,
nhưng cái độ tương thích và cái độ update nó không bao giờ được như cái tay cầm zin nha anh em. Tay cầm zin thì nó có cái cục rung nó rất là tốt nha, cái khả năng delay này kia, mình chơi game á, chuyển động motion nó rất là mượt nha. Control motion đó anh em, chuyển động bằng chuyển động tay á, nhận diện chuyển động tay nó rất là mượt và nút nó bấm rất là nảy nha. Thì anh em có thể thấy á, là trong cái phần này mình sẽ phân tích cho anh em vì sao mình mua những cái tay cầm này rồi ha. Đây, đối với những cái tay cầm này mình sẽ để hai cái này qua một bên nha. Rồi là mình sẽ phân tích trước cái tay cầm đầu tiên, cái tay cầm màu xanh này. Thì cái ngoại hình của cái tay cầm này á, thì mình thấy nó rất là còn mới nha anh em. Anh em nhìn nào. Đối với những cái tay cầm cũ như vậy thì anh em, nếu mà anh em mua, anh em nên để ý những cái chỗ này. Thứ nhất á, là cái vỏ nha. Cái vỏ anh em nhìn xem cái vỏ nó phải zin không. Thì biết cái vỏ này nó phải zin hay không á, thì anh em coi cái độ nhám của nó có một cái độ nhám nhất định nha. Và những cái này nè, những cái ray này nè, anh em thấy nó không có bị chóc nhiều nè. Đó, anh em thấy nó còn nguyên ha. Thì anh em biết đó là cái lúc mà mình cắm vô cái máy á, thì nó cạ lên đây nè, nó sẽ làm chóc cái phần này. Thì mình thấy ở đây á, là cái tay này nó còn rất là nguyên bản nha, nó không có bị chóc đây nhiều. Và cái phần mặt sau anh em thấy nó không có bị bóng chỗ này. Thì mình nhìn cái ngoại hình của nó thì mình có thể phân tích được cái tay cầm này chơi cũng còn ít, nhưng một lý do nào đó thì nó bị hư ha. Anh em hiểu là nếu mà anh em bị cái men á thì anh em khó có thể nào mà anh em thay mới được, tại vì cái men nó mắc hơn. Còn nếu mà anh em bị những cái linh kiện bên ngoài này, mình có thể lấy từ tay cầm này qua tay cầm kia mình thay thế được nha anh em. Đó. Rồi thứ hai á, là anh em phải nhìn nữa là nhìn ngoài khi cái nhìn ngoại hình ha, những cái nút này anh em biết là bóng nhiều á, nó cũng gây hao mòn, nó cũng gây bóng mấy cái nút này. Thì mình thấy cái nút này nó cũng còn khá là nhám nha, nó không có bị bóng, chứng tỏ cái tay cầm này cũng ít xài nha anh em. Thì những cái tay cầm này ít xài mà hư đó là do, một là do khách mua cho những đứa bé hay những con của mình xài á, nó làm gớt hay gì á, nó bị gãy này kia nè. Rồi anh em nhìn nữa là nhìn con ốc nha. Anh em nhìn con ốc nó có bị tháo ra chưa nha. Nếu mà tháo vô nhiều lần hoặc bị tuôn á thì anh em cũng nên cẩn thận những cái con ốc đó. Con ốc này mình thấy thì cũng còn khá là mới nha anh em. Để mình zoom lại cho anh em xem những cái con ốc nha. Đó. Đây những cái con ốc đây, anh em thấy. Nếu mà dặn ra dặn vô nhiều á, cái phần màu đen nó sẽ bị bay ra hết. Thì ở đây thì nó thấy nó cũng còn nè, nó chỉ còn xước nhẹ nhẹ thôi. Thì chắc chắn là ở đây nó cũng có tháo mà chưa có tháo nhiều ha. Anh em coi những cái đường sắc nét của con ốc nó cũng còn nguyên vẹn nè. Đó. Và một phần để anh em biết cái tay phép với tay zin đó là anh em coi cái dòng chữ ở đây. Đây, cái dòng chữ đây ha. Nó in nó không có quá đậm nha anh em. Những cái tay phép á, nó in rất là đậm luôn. Tay zin thì mình thấy á, phần đông á, là nó in chì mờ như vậy. Thì anh em nghiêng qua nghiêng lại anh em sẽ thấy cái chữ nó hiện sáng sáng lên. Đó, vậy ha. Rồi ha. Thì mình nhìn tổng quan cái tay này á, thì mình thấy cũng còn khá là ok nha anh em. Thì cái tay này á, là mình mua thì mình rất là hài lòng cái tay này. Thì chút xíu nữa mình tháo ra. Qua cái phần 2 á, mình sẽ tháo ra kiểm tra coi cái tay này nó còn hoạt động không. Nếu mà nó còn hoạt động thì cái tay mình chọn nó là đúng nha, nó không có bị hố nha anh em. Và xem cái mình sẽ phân tích coi nếu mình bỏ ra một số tiền đó và mình thu lại thì nó có ok không nha. Rồi cái tay này mình phân tích xong rồi thì mình sẽ bỏ qua một bên nha. Giờ mình tiếp tới cái tay màu xám này. Thì cái màu xám này thì mình có hai tay nha anh em. Đây, hai cái tay màu xám nè. Và một cái tay nó rất là nặng nha, nó lủng cái vỏ luôn. Còn một tay thì mình thấy nó cái vỏ nó cũng còn khá là ok á, nó chỉ có thay cái joystick thôi. Nhưng mình phải nói cho anh em biết á, là cái
Joy-Con bên phải á, là nó mắc hơn cái Joy-Con bên trái nha. Thì chút xíu nữa tháo ra thì mình sẽ nói cho anh em biết là tại sao cái Joy-Con bên phải nó lại mắc hơn cái Joy-Con bên trái. Joy-Con bên phải nó dễ hư nữa anh em. Cái main của thằng Joy-Con bên phải nó dễ hư, nó gắn rất là nhiều linh kiện ở trong cái bên phải này. Đối với những cái đời Switch 1 á, thì cái bên phải này nó gắn rất là nhiều linh kiện nha. Còn bên trái á, thì nó chỉ là có cái main với Bluetooth này kia thôi. Còn bên phải là nó rất là nhiều cái cảm biến này kia. Rồi ha, bây giờ là mình sẽ phân tích tiếp là cái tai bên phải này nó có ok không. Thì mình sẽ nhìn ngoại hình nha. Cái chỗ này mình thấy khá là ok nè anh em. Cái chỗ này anh em thấy là cái phần này nó không bị tróc nhiều ha, là mình thấy khá hài lòng về cái phần này. Ở đây cái vỏ này thì nó cũng không có bị bóng chỗ này. Tại vì anh em cầm nhiều á, cái mồ hôi anh em ra nó sẽ bóng cái chỗ này. Thì đây mình thấy nó cái tay cầm này nó khá ok, mà không biết tại sao nó hư nhanh em. Thì hồi mình tháo ra thì mình sẽ biết cái nguyên nhân thôi. Mình sẽ kiểm tra cho anh em xem. Cái tay cầm này nó có một vấn đề là nó đã thay cái joystick màu trắng anh em. Thì tổng quan bên ngoài nút niết này mình thấy nó cũng còn ok nè. Anh em với cái tay bên phải á, nó dễ hư nút R lắm anh em. Anh em để ý ha. Bấm vô nó coi còn nảy không. Nếu mà anh em bấm vô nó không nó nảy luôn á, thì cái nút R anh em có thể là nó bị đứt nha. Đứt nó bung ra ngoài cái mặt luôn, thì nó sẽ bấm vô không được. Đây mình thấy nó còn bấm được nè. Rồi ha, thì cái tổng quan cái tay bên phải mà có cái núm màu trắng này nó mình thấy rất là hài lòng nha. Rồi mình phân tích đó, mình coi cái tay này mình có thể thu hồi được cái tiền mình bỏ ra để mình mua được không nha. Rồi, còn cái tay này thì nó nặng hơn anh em. Cái tay này mình thấy cảm giác như nó bị rớt á. Nó bị rớt, nó cấn vô cái gì nè anh em thấy. Nó bị cấn vô cái nhựa hay cái gì á. Thì nó gãy cái miếng nhựa này luôn. Một vật rất là sắc nha. Nó làm cho gãy cái miếng nhựa này nên thấy. Bung cái miếng nhựa ra luôn. Thì hồi mình tháo ra mình coi nó có ảnh hưởng đến men không nha. Thì cái joystick chỗ này nó cũng bị gãy luôn anh em. Rồi, ngoài những cái điểm đó thì mình thấy cái joystick này, cái Joy-Con này nó thấy nó cũng còn ok nè ha. Anh em coi cái nút R còn nhấn được nè. Cái nút còn nhấn được nè. Đó. Khi anh em mua những cái tay cũ anh em nên chú ý những cái phần này ha, những cái nút coi có bấm được không. Tuy mà khách không có cho mình cắm vô máy test, nhưng mình bấm thì mình vẫn biết là nó còn hoạt động hay không, hoặc là nó có vấn đề gì hay không, mình nhìn sơ. Và ở chỗ này nó những cái đèn chỗ này nó bị mất anh em. Có thể là khách thay cái gì á, thay cái mạch XLR á, quên gắn vô nó bị rớt mất cái đèn luôn. Ở bên đây anh em thấy nó có đèn à. Đó. Zoom vô gần dễ nhìn. Đây những cái đèn à. Anh em thấy cái màu đen này là nó bị rớt mất rồi nè. Bên đây thì nó còn ha. Đó. Nhưng cái vỏ này anh em thấy nè, nãy mình nói là cái bóng là do cái vỏ nè. Cái vỏ nó bị bóng bóng như vậy á, là nó cầm rất là nhiều. Khách cầm nhiều nên nó bóng, là có thể là cái tay này nó chơi nhiều hơn mấy cái tay kia ha. Rồi ha anh em. Thì mình đã tiến hành mình phân tích xong 3 cái tay cầm này cho anh em xem rồi. Thì nếu mà anh em thấy cái phân tích mình hay cho mình một nút like nha, với một cái nút đăng ký nha, để mình có động lực làm nhiều video hơn để gửi đến anh em. Thì đây là cái series mới, mình sẽ giống như mình mua đại những cái món mà hàng review ở trên mạng và về mình sửa xem nó có được hay không, và mình có thể thu hồi được vốn không. Thì giống như là mở series đó anh em. Thì hên xui thôi. Nếu mà ngon thì mình có thể thu hồi được vốn. Còn hoặc là không được thì lỗ, thì mình còn những cái linh kiện có men thì mình cũng có thể tái sử dụng lại được nha. Rồi ha anh em. Nếu anh em thấy video mình hay cho mình một nút like nha, với một cái nút đăng ký nha. Nếu anh em thấy cái series này hay, hãy cho mình một nút like và anh em hãy comment ở bên dưới nói series này hay quá. Thì mình muốn xem tiếp những cái bạn mua trên mạng về rồi bạn sửa này kia, thì mình sẽ tiếp tục mình làm nha anh em.
Còn anh em không comment thì mình không có biết có hay hay dở, để mình tiếp tục làm để cải thiện cho anh em xem. Rồi anh em, thì bây giờ là tiếp tới cái phần là mình tháo những cái tay cầm này ra để mình kiểm tra coi nó còn hoạt động không. Thì cái phần đó thì mình sẽ để qua video sau, phần 2 để mình nói nha anh em. Rồi anh em, thì trong cái video này mình sẽ tiến hành mình tháo những cái tay cầm này ra, và mình sẽ hướng dẫn cho anh em cách kiểm tra và sửa những cái này nha. Rồi mình sẽ tháo cái kiểm tra trước, và cái phần sửa mình sẽ qua một cái phần thứ ba là phần cuối nha. Này là phần thứ hai nha anh em. Rồi anh em, thì trong cái phần này là mình sẽ tiến hành mình tháo những cái tay cầm này ra, mình kiểm tra nha, và xem nó còn sống hay không. Thì trước hết là mình sẽ làm cái tay màu xanh này trước, và anh em xem mình kiểm tra xem mở xí rịt ra xem có hên hay xui nha. Cái này cũng nói chung là cũng vui vui nha em. Cái series này cũng vui, thì mình hên đó là mình sẽ mua được những cái món ngon với giá rất là hời. Còn xui thì mình chỉ lấy được linh kiện hoặc là những cái vỏ này kia. Những linh kiện này thì mình cũng có thể tái sử dụng được nha anh em, tại vì cái này mình thấy cũng còn rất là mới nên không sao. Rồi bây giờ là mình sẽ tiến hành mình tháo cái tay cầm này ra để mình kiểm tra nha anh em, và mình sẽ tháo bung ra hết nha. Nếu mà giữ được thì mình chỉ giữ lại cái men thôi, chứ những cái này nếu mà nó nút nôi này nó hư á, mình không có giữ được nhiều. Rồi bây giờ mình tiến hành mình tháo ra. Đây, những cái nút này là nút zin nha, nó không phải là nút thay. Đó, đây. Rồi đây là mình mở xí đệt ra xem coi ở trong nó có vấn đề gì không nha. Mấy cái tay này thì mình thấy nó không hoạt động á, mình chưa có test. Đó, anh em thấy ha, mua những cái này cũng rất là hên xui nha. Sao cái này nó làm ghê, nó bị chảy luôn anh em. Đây cho anh em xem nha. Nó mua đồ trên mạng là nó phải hên xui như vậy nè anh em thấy không? Đây mình zoom lại cho anh em xem. Đây, cái tay cầm này mình mua là 300.000 mà nó như vậy nè. Anh em thấy nó bị chảy nhựa ra hết rồi. Không biết tại sao mà cái này nó lại làm như vậy ta. Đúng là nó phải thẳng lên mà sao nó chảy, không biết có cục pin này nó có vấn đề gì hay không ha. Thôi giờ mình tháo luôn cái men này ra luôn, mình đâu có xài cái vỏ này nữa đâu, mình bỏ ra mình kiểm tra. Đó, mở xí rệt tay màu xanh thì mình thấy có vấn đề nha anh em. Đó, cục pin này thấy ghê không? Nó tháo ra gì mà cục pin cong queo luôn. Rồi cái miếng nhựa này nó bị gãy luôn anh em thấy. Thì mua cái này hên xui anh em, không có biết trước được nó bị gì. Rồi mình sẽ tháo mấy cái nút này ra luôn, tháo mấy con ốc này trước. Cái này mua hên xui mà mình hên thì mình được đồ ngon, còn xui thì đồ gãy thôi. Cái này cũng bị gãy nhiều nha anh em. Hên đó nha, cái men này là men zin nha anh em, nó không phải là men lô nha. Đó, mua đụng men lô nữa là chết. Men mà dạng men phét á, hàng phét á. Rồi mình sẽ tháo ra bung này luôn. Đó, tháo mấy cái chốt luôn. Rồi mình sẽ tiếp tục mình tháo mấy cái socket này ra. Mấy socket này mình thấy cũng còn ngon nha, nó không có bị gãy. Có những cái máy mà khách làm hoặc là khách tự sửa anh em thì nó bị gãy tùm lum hết, thì cái đó thì nó không có sử dụng được, mình phải tốn công mình thay socket đồ này kia. Mình sẽ tháo bung ra hết nha, rồi hồi mình sẽ gắp lại thành một cái tay khác. Mình sẽ không xài cái vỏ này.
Mình sẽ dỡ này ra. Đó. Rồi, mình lấy được cái main này ra nha anh em. Thì bây giờ là mình sẽ tiến hành mình test cái main này xem nó còn hoạt động hay không nha. Đây cái main. Thì mình nhìn sơ qua cái main này anh em. Thì mình thấy những cái socket nè, anh em coi nha. Những cái máy cũ á, thì những cái main cũ, những cái vỏ cái Joy-Con cũ anh em kiểm tra những cái socket này ha. Socket này còn nguyên là ngon nè, lụm tiền nè ha. Đó, những cái socket này ngon nè. Những cái này ngon nè ha. Main này chưa có sữa nè. Đó. Rồi, cái main mình thấy này là có lý rồi nha anh em. Rồi mình sẽ bỏ qua một bên nha. Sẽ bỏ cái main này qua một bên. Rồi anh em, thì những cái linh kiện này thì mình mình nghĩ là mình không có sử dụng lại được không? Cái cục pin này nó bị cong luôn anh em thấy không? Pin này nó bị cong luôn, cong cái đầu luôn nè. Pin này chẳng mình bỏ quá, mình không có xài. Rồi những cái nút nôi này kia thì cái này mình thấy còn xài được nè. Sẽ giữ lại. Những cái này mình sẽ giữ lại nha. Những cái nút, những con ốc zin đó thì mình sẽ giữ lại mình xài. Này mình tháo ra luôn. Mấy này mình tháo ra luôn. Còn cái joystick này nó cũng bị hư luôn nha anh em. Joystick này là không xài được nè. Nó bị gãy rồi. Bỏ luôn. Joystick này mình sẽ bỏ luôn. Thì cái quan trọng của mình là mình giữ được cái main nha. Cái main nó không có bị đứt chân ha, hoặc là socket nó còn nguyên đó thì mình có thể là tái sử dụng được. Còn cái này mình sẽ bỏ nha anh em. Bỏ luôn. Không xài được. Rồi mấy cái nút này thì có thể là xài lại được nè. Mình giữ lại. Mình giữ lại cái khung này ha. Rồi còn cái này thì có thể xài lại được nha anh em. Mình sẽ giữ lại luôn. Rồi mình sẽ bỏ qua một bên mấy cái này. Rồi cái main này mình sẽ để qua một bên đây. Rồi mình sẽ test sau nha anh em. Rồi kế đến là mình sẽ mở series cái Joy-Con này nha anh em. Cái Joy-Con màu đen mà màu xám mà nó có cái núm cao su màu trắng nha. Đó. Rồi mình mở ra luôn nha. Thì mình sẽ làm một lần nhiều tay luôn để mình rồi xong mình sẽ test cái main sau. Đó, mình sẽ mở mấy con ốc này. Thì mình chỉ thích những cái ốc zin thôi nha anh em. Mấy con ốc ngoài lô này kia thì nó cái độ cắn vỏ nó không có nhiều. Cái độ bám vô cái vỏ nó không dở lắm. Nó dặn trơn trơn kỳ lắm. Thì mình chỉ thích những cái ốc zin thôi. Rồi mình tháo ra nha. Đó. Cái này sao nó bị gãy hay gì em? Với chỗ này nè. Chỗ này á, tại sao mà nó bung ra như vậy ha? Chắc khách không biết gắn anh em. Rồi cái chỗ này không biết cục pin này còn xài được không? Rồi chỗ này bị mất ốc luôn anh em ơi. Anh em thấy nè, chỗ này nó không có ốc luôn nè. Chỗ này nó thường phải có con ốc nó cố định lại. Bây giờ là mình mở series ra, mình mở ra là thấy là quảng hồn luôn nha anh em. Cái máy này quảng hồn rồi. Oh man. Anh em để mình cho anh em coi là nó bị bung socket rồi nè ha. Nè thấy không? Chỗ này nha, ở đây có một cái vấn đề nha anh em. Cái rồi tiếp bên phải này nó bị bung cái socket chỗ này ha. Thì chắc một phần lý do là nó bung chỗ này nên khách thấy bế tắc quá ha. Không có sửa được chỗ này nè. Thì chắc là mình sẽ tiến hành mình thay cái socket chỗ này. Rồi mình coi chung quanh coi những socket này thấy ok nè, còn ok nè. Socket này còn ok nha anh em. Cái chỗ này mình soi thấy ok nè. Socket chỗ này thì thấy cũng còn được nè, không có đến nổi nè. Mình bung lên thử thôi.
còn được mà anh em. Nó chỉ có là cái socket chỗ cái nút ZR á anh em, ZR nè, cái nút phía dưới á, nó không có cái socket để mình gài vô thì bắt buộc cái này phải thay rồi, không có nhét vô dựa đâu. Rồi ha, thì mình mới tháo cái joystick này ra, mình thấy có vấn đề nha anh em. Thì những cái máy cũ đó anh em, thì tất nhiên là khách tháo ra tháo vô, hoặc khách tháo này kia nó không có được như mình như ý đâu anh em. Nhiều khi người ta tháo ra nó hư chỗ này hư chỗ kia thì bắt buộc mình phải tháo ra hết mình kiểm tra nha. Nhưng quan trọng nhất là cái men nó còn sống là ok nha anh em. Cái men nó mà chết nữa là thua. Ở đây nó có một vấn đề nữa anh em. Cái men này nó nhiều vấn đề quá. Để mình cho anh em coi. Đó, anh em thấy con thạch anh trên đây không? Đây, con thạch anh nè, nó bị bung cái nóc rồi anh em ơi. Đối với những cái lỗi mà bung nóc thạch anh như vậy á, thì cái con vi điều khiển này đó, con xử lý này nó không có hoạt động đâu nha. Bắt buộc anh em phải thay cái này luôn. Đó. Rồi, vậy là cái men này nó có hai lỗi nha anh em. Một cái lỗi là chỗ này nha, mình phải thay cái con thạch anh chỗ này nha. Rồi mình tiếp tục là mình phải thay cái socket chỗ này. Cái men này á, là có thể là khách làm rớt anh em. Cái trường hợp mà bung thạch anh như vậy nó là do mình làm rớt nha. Mình làm rớt mạnh quá nó sẽ bị bung cái thạch anh nha. Rồi, vậy mình tháo ra nha anh em. Thì hồi mình cũng kiểm tra luôn, xem cái men nó còn hoạt động không. Mình nghĩ là cái con thạch anh nó mà bung như vậy thì cái men anh em nó không có nhận đâu. Mình đã gặp một số trường hợp như vậy nha. Bây giờ mình cứ bung ra đi rồi mình sẽ sửa xong. Rồi, giờ mình tháo ra luôn. Sẽ tháo cái này ra, lấy cái men ra nha. Ở chỗ đây nó có một cái socket nữa nè, tháo ra luôn, lấy cái này ra luôn. Rồi mình sẽ lấy cái men này ra. Và trong cái phần cuối cùng đó là mình sẽ tiến hành mình sửa những cái này cho anh em xem nha. Thì cái bước mình sửa mình sẽ làm thêm một phần riêng. Thì cái bước sửa đó nó rất là dài ha, nó không có gom chung những cái phần này lại được. Rồi những cái linh kiện này mình cứ bỏ qua một bên đi, mình sẽ tính sau nha. Nên mình bỏ vào một bên luôn. Ốc thì mình gom lại chung luôn nha anh em. Ốc mình gom lại chung để mình dễ quản lý. Rồi mình tiến hành mình mở cái Joy-Con này xong rồi mình sẽ tiếp tới cái Joy-Con cuối nha anh em. Đây, cái Joy-Con nặng nhất anh em. Anh em thấy nó bung quá trời luôn nè. Gãy và bung tùm lum luôn, mà mình kiểm tra thử coi nó có hoạt động nha. Rồi, bây giờ là mình sẽ tháo cái này ra, tháo những con ốc ra. Đó. Cũng giống như mấy Joy-Con kia thì mình sẽ tháo mấy con ốc lưng ra. Mình thấy là con này là nặng nhất anh em. Chắc cái chuyến này mình thu hồi lại vốn thôi chứ lời chắc không có rồi, nặng quá. Mấy cái Joy-Con này khá là nặng nha. Ở đây bung ra không gắn lại được nữa ha. Cũng lặt lìa nè, đứt mặt nút nè. Đó. Bị lặt lìa anh em. Đó. Rồi xong, ở đây cái cục pin mình thấy nó cũng còn nguyên nè, cái cục pin này còn nguyên nha. Cái cũng còn đỡ nè anh em. Rồi nó đè lên, đè sắp đứt cái dây cục pin luôn nha. Ở đây nè, đè lên sắp đứt luôn. Rồi mình sẽ dỡ cái này ra xem nó có bị vấn đề gì ở trên cái men không nha. Những cái joystick này bỏ nha nè. Joystick, những cái men còn sống là được. Men mà vô nước chết thì thua. Ở bên đây cái men này thấy có lý nè nha.
Men này có lý anh em. Cái men này thấy còn nguyên dạng ha, socket rồi mình thấy nó còn nguyên nè. Để mình zoom cho anh em xem luôn nha, xem nó có hoạt động không, chứ mình thấy là những cái socket này mình thấy có lý anh em. Socket này có lý nè. Đó. Cái socket này chỗ nãy của cái men kia nó bị đứt chỗ này nên em, nó bị bung ra, mà cái men này thì nó còn nguyên nè ha. Đây cái men này còn nguyên nè. Đó. Ở đây thì cũng còn nguyên nè, socket còn nguyên nè ha. Socket này của thằng Zotic nè. Chỗ này nè, socket này cũng còn nguyên nè, không có vấn đề nè. Nút thì cũng còn ok ha. Chỗ này cũng còn ok nè. Hai socket chỗ NFC với cảm biến hồng ngoại ok nè. Cái socket chỗ này còn ok không? Được rồi anh em. Một cái men này mình thấy nó, cái vỏ bên ngoài nó tệ tệ, chứ chỗ mấy con linh kiện này thấy nó còn ổn nè. Nè anh em thấy ha, chỗ này cái con thạch anh chỗ cái men hồi nãy nó bị bung ra, thì con này vẫn còn nguyên nha. Rồi ha. Rồi cái men này thì thấy còn ổn nha anh em. Men này còn ổn. Thì bây giờ mình sẽ tháo cái này ra, tháo tất cả các linh kiện ra, thì mình sẽ tiến hành mình test cái men luôn. Rồi, mình lấy được cái men ra nha anh em. Đây. Rồi đây là những cái men mình thu hoạch được nha anh em. Đây. Đó anh em thấy. Đây là thành quả của mình thu hoạch được ở những cái men nha anh em. Thì mình chủ yếu là quan trọng cái men thôi. Cái men nó còn sống thì mình lời nha anh em, còn men chết thì mình sẽ bị lỗ nha. Tại vì mấy linh kiện này thì mình sẽ lấy không có được nhiều. Thì để mình tổng kết lại luôn nha. Thì mình thấy cái men này ok nhất nè. Cái men này cũng ok nha. Còn cái men giữa thì bắt buộc là mình phải thay cái socket chỗ này với thay con thạch anh chỗ này nha. Thì mình sẽ kiểm tra luôn cái phần điện trở cầu chì ở đây. Thì cái cầu chì xem nó có hoạt động không. Nhiều khi khách tháo ra tháo vô nó bị đứt mạch nữa anh em. Nó bị đứt cái cầu chì này thì mình phải thay cầu chì nữa. Rồi ha anh em, video đến đây là hết rồi. Nếu anh em thấy những video mình hay á, thì hãy cho mình một nút like nha, với một cái nút đăng ký nha, để mình có động lực làm nhiều video hơn để gửi đến anh em. Rồi ha anh em, thì ở video sau đó mình sẽ test và mình sửa những cái tay cầm này nha. Rồi thôi mình sẽ test ở video này luôn cho anh em xem luôn nha, để mình cho video sau để mình sửa những cái nó dễ hơn. Thì mình sẽ gom lại những cái này ra qua một bên để mình tiến hành mình test luôn trong video này luôn. Mình khuyến mãi cho anh em luôn. Đó, thấy mình sang không, mình khuyến mãi cho anh em dài thêm chút xíu để anh em có kinh nghiệm anh em làm những cái men của anh em ha, những cái máy hoặc là những cái Joy-Con của anh em có được. Thì bây giờ là mình sẽ test trước một cái men đây. Rồi để test được cái men này á anh em, thì mình dùng cái đồng hồ đo vòng nha. Rồi mình sẽ cắm cái đồng hồ vòng vô, mình sẽ cắm lên cái chỗ pin này nha. Rồi mình sẽ bấm một cái nút xem nó có nhảy vòng không. Rồi ha anh em, bây giờ mình sẽ coi cái vòng nó có nhảy không nè. Đó anh em để ý nha, cái vòng này nó nhảy nè. Mình bấm một cái nút bất kỳ trên cái men đó anh em thấy nó nhảy không. Đó, nó nhảy nhấp nhấp nhẹ nhẹ. Rồi xong nó nhả về là ok nha. Cái men anh em là 90% là nó sống rồi đó. Đó ok nha.
Rồi cái main nhỏ này mà nó còn sống nha anh em, cái main này còn sống nè. Rồi mình sẽ tiếp tục test một cái main khác. Đây là cái main bị đứt thạch anh nha anh em. Đây mình sẽ test cái main bị đứt thạch anh thử xem nó còn hoạt động không nha. Đó anh em thấy, đối với những tình trạng mà nó đứt thạch anh là cái con vi điều khiển đó, nó không có hoạt động anh em. Anh em thấy cái kim nó đâu có nhảy đâu không. Đó. Thì đối với những tình trạng này thì mình phải thay cái con thạch anh trước và mình kiểm tra luôn cái cầu chì luôn nha anh em. Thì cái main này nó bị nặng nhất nè. Rồi con này thì phải thay nhiều, để quăng bên luôn. Rồi tiếp tục là mình sẽ kiểm cái main này. Cái main này thì bên phải mà nhìn thấy linh kiện nó cũng còn nguyên lắm á. Cầu cho nó còn sống để mình thu hồi được vốn nha. Đây mình sẽ test nha anh em. Rồi cái con R này nó cũng không hoạt động luôn nha anh em. Cái bên phải này không hoạt động luôn. Có thể là nó bị đứt cầu chì nha anh em. Đây cái cầu chì nó nằm đây nè. Thì có một số khách đó anh em, mình không có biết nguyên nhân gì sao mà mình chỉ đoán thôi nha. Thì có một số khách đó người ta thay linh kiện rồi xô tích anh em, và vô tình nó làm đứt cái con cầu chì này. Anh em cái con cầu chì nhỏ này anh em thấy không? Thì anh em làm đứt cái con này nè, thì nguyên cái main anh em là nó không hoạt động nha. Thì mình đang nghi ngờ là do khách thay này kia nó là đứt cái con này. Thì ở trong cái video này mình chỉ test thôi, coi nó còn chạy hay không. Thì qua video sau mà sửa rồi thành mới á, mình sẽ tiến hành làm những cái này. Mình sẽ tiến hành đo và mình thay những cái con này cho anh em xem nha. Rồi ha, video tới đây là dài rồi. Thì mình xin kết thúc ở đây. Nếu anh em thấy hay thì hãy bấm like với chia sẻ cho mình nhé. Rồi cảm ơn anh em rất là nhiều luôn. Đây là 3 cái main của mình mới tháo ra nè. Hẹn gặp anh em ở video phần thứ 3 sửa những cái main này và làm khôi phục lại như mới nha. Có một cái vấn đề ở đây nữa anh em ơi. Cái main này nó bị cong rồi anh em ơi. Anh em thấy ha. Anh em thấy nó bị dõng xuống ha. Thì mình kết thúc cái video phần 2 này rồi, nhưng mình phải quay thêm một chút xíu nữa cho anh em xem. Là cái main hồi nãy anh em thấy rớt nặng á, thì nó bị dõng quá luôn, bị cong xuống luôn. Cong thì nó khởi nó gãy mạch luôn anh em ơi. Chắc cái main này mình chỉ lấy linh kiện lại thôi quá, không có xài được. Cái main này mình thấy nó còn linh kiện còn nguyên mà nó bị cong anh em. Nè anh em thấy không? Chắc nó rớt mạnh quá, chấn thương mạnh quá, nó bị cong luôn, cong nút hết trơn. Cái này chắc mình lấy linh kiện để mình đưa qua cái main kia. Có một cái main nó bị đứt mấy cái chân này nè, mình sẽ lấy mấy con linh kiện này đem bên kia ha. Thì cái này cong quá thì mình chắc bỏ quá, chứ nó chơi cũng không có tốt anh em. Mình bẻ lại thử. Nó cong tới bên đây luôn ta. Cong nặng lắm anh em. Chắc cái này mình cong bung chân hết trơn. Mấy cái main này mình chỉ lấy linh kiện thôi. Mình sẽ lấy mấy con linh kiện này với con cái sóng kén này ha, để mình gắn vào một cái main kia. Rồi ha, thì mình chưa kết thúc cái video này thì mình cho anh em xem như vậy, để qua video kia thì mình sẽ tiến hành mình làm. Rồi nha anh em, kết thúc video phần 2 nha.